Bố lại yên ra ngồi xem chụp ảnh. Con chụp ảnh pháo hoa. Con chụp ảnh pháo hoa. Quay lên chụp ra bố con chụp pháo hoa nào. Quả kia. Quả màu đỏ kìa. Thấy màu đỏ bay lên kìa. Chỉ có màu đỏ thôi. Wow, màu vàng này, màu vàng với màu trắng. Đây là màu vàng và màu trắng. Wow, trông như bông lúa ấy nhỉ. Trông giống bông lúa không? Wow, màu xanh kìa, đẹp nhất màu xanh kìa. Wow, màu xanh đẹp chưa? Wow, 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 quả này to thế, to thế. Wow, wow, quả này to vậy. Wow, nó rơi một cây rồi. Mà chưa rồi. Quả này to nhỉ. Màu vàng à? Quả đấy màu xanh thì đẹp nhỉ? Đây màu xanh đi rồi, màu xanh đi rồi. Màu xanh đi rồi. Chưa thấy quả màu xanh nào đẹp. Mỗi quả màu vàng này. Wow. Thích lắm. Thích. Con bảo là thích lắm. Chị có thích không? Nào xem đi làm gì vợ ơi. Nó đang xem bắn pháo hoa nhỉ? Wow, xanh lắm đây đâu rồi? Wow. Wow. Wow.
ảnh nhá. Chụp ảnh bye bye xinh lắm.